tại sao vẫn còn ở lại đây tới 20 năm là chị nghĩ rằng là chị cũng tự hỏi bản thân mình. Và chị lúc đó chị nghĩ rằng là tại vì chị lúc mà chị nhìn marketing, chị nhìn nó more than a career, more than một cái job, more than một cái work, more than một cái project. Chị again lật lại cái bài của mình ngay từ những câu hỏi đầu tiên, đó là chị believe rằng marketing nó là một công việc để mà create change, và mình muốn change for something better. Khi mình nhìn được cái chuyện đó, mình sẽ thấy là mình đang làm cái gì đó nó rất là meaningful, và nó giúp cho chị keep cái passion đó ongoing. Chào mừng bạn đến với mùa đầu tiên của Young Marketer Podcast Back to Fundamental, với những câu chuyện làm nghề thực từ những marketer trẻ đi kèm những bài học đắt giá. Đây là một sáng kiến đến từ Young Marketer, một hành trình ươm mầm những lãnh đạo marketing tương lai, hiểu nghề, tử tế và dám có trách nhiệm. Chào mừng bạn quay trở lại với Young Marketer Podcast mùa đầu tiên tập 2, và cũng là tập đặc biệt đầu tiên của chương trình. Mình là Chris Việt Linh, là host của chương trình, và rất vui được đồng hành với các bạn trong tập 2 này với chủ đề là Business và Marketing Fundamental Question, hay là những câu hỏi nền tảng về business và marketing. Thì vì sao hôm nay là tập đặc biệt? Tại vì chúng ta có một khách mời rất là đặc biệt ở trong chương trình ngày hôm nay, là một lãnh đạo marketing đã có rất nhiều năm kinh nghiệm trong ngành marketing để có thể chia sẻ về những câu chuyện thật nhất, cũng như là những cái định nghĩa một cách đơn giản nhất với chúng ta. Thì đó là chị Phạm Nhã Uyên. Cảm ơn chị Uyên đã đến với chương trình. Rồi, chào em, chào Chris. Chị Phạm Nhã Uyên là nguyên giám đốc marketing khu vực của Coca-Cola Đông Nam Á, phụ trách khu vực Đông Dương, là người phát triển chiến lược mở rộng thị trường và thúc đẩy tăng trưởng dài hạn cho nhãn hàng. Chị có hơn 20 năm kinh nghiệm trong ngành, nắm giữ nhiều vai trò marketing khác nhau tại Nestle và Coca. Trong 14 năm đồng hành cùng Coca-Cola, chị Uyên đã thực hiện nhiều chiến dịch thành công khác nhau để xây dựng thương hiệu Coca-Cola, Sprite, Fanta và dẫn dắt sự ra đời của các sản phẩm mới như NutriBoost, Aquarius. Và hiện tại thì chị Uyên đang là General Manager của Provence Việt Nam và Managing Partner của Young Marketer. Nếu mà các bạn đã theo dõi Young Marketer Podcast và tập trước thì chúng ta có nói một cái chủ đề, một cái proposition của Young Marketer, đấy là real story, real challenge và real lesson, là những cái bài học rất thật, những cái khó khăn rất thật của một người làm marketing phải trải qua. Và khi mà ban tổ chức của Young Marketer có podcast ngồi lại với nhau thì cái việc là có mặt của những cái khách mời đã trải qua rất nhiều năm trong ngành sẽ cho chúng ta một cái nhìn rất đặc biệt. Nó sẽ không chỉ ý nghĩa với những người làm marketing, mới làm marketing, các bạn mới ra trường, mà sẽ còn ý nghĩa với những người đã làm một vài năm như là Việt Linh ở đây, hay là các anh chị đang là guest speaker trong chương trình này. Thì rất vui có chị Uyên là sẽ có mặt đồng hành cùng chương trình ngày hôm nay. Cái chủ đề ngày hôm nay của chúng ta, chị Uyên, thì nó sẽ về là business và marketing fundamental, là làm thế nào để các hoạt động marketing nó gắn liền với những cái giá trị, những cái lợi ích về mặt kinh doanh. Tại vì buổi trước thì em và anh Cường có nói rất nhiều về việc là định nghĩa, những cái định nghĩa khái niệm của marketing là gì, branding là gì, và vì sao marketing lại quan trọng trong marketing, nhưng nó ở một cái level rất là nền tảng thôi. Thì hôm nay em sẽ muốn là có những câu chuyện thực tế để làm rõ cho các bạn là cuối cùng thì đâu là những giá trị về business mà marketing có thể tạo ra, và trong nhiều năm chị đã đi làm thì đâu là những cái ví dụ rất là cụ thể, rất là xương máu với chị để bọn em có thể hiểu được kỹ hơn về cái đó. Vậy hy vọng là hôm nay sẽ có một câu chuyện chia sẻ được nhiều cái góc nhìn. Dạ. Vậy thì câu hỏi đầu tiên thì chắc là để em quay lại tập 1 một chút xíu. Thì lúc đó em với cả anh Cường có đưa ra một khái niệm cuối cùng cho các bạn về marketing. Thì marketing nó là một cái chuỗi những cái hoạt động, những cái công việc mình sẽ phải làm để making change, để tạo ra một cái sự thay đổi ở trong tâm trí, trong nhận thức của người tiêu dùng, để từ đó là đưa ra những cái lợi ích giá trị mặt kinh doanh mang tính dài hạn. Thì đó là cái nhận xét cuối cùng của em của em và anh Cường về marketing. Cái thứ hai là branding. Branding thì tụi em có nói là branding nó là một phần của marketing. Tức là branding nó là kiểu một đích đến. Tức là cuối cùng thì để mình tạo ra thay đổi như vậy thì chúng ta cần có một cái branding, cần có một cái thương hiệu. Thì việc brand building nó sẽ là làm sao để đưa ra được một cái single minded idea, một cái idea nó rất là ngắn gọn, rất là chạm tới người tiêu dùng để họ có thể hiểu được thương hiệu, cái sự thay đổi thương hiệu muốn tạo ra là gì. Như vậy thì chị Uyên có muốn có nhận định gì về cái định nghĩa đó, và chị có muốn bổ sung gì không ạ? Thì chị nghĩ là đầu tiên là chị nghĩ là chị rất là fully align, chị rất là đồng ý với cái phần chia sẻ của Cường và em về cái định nghĩa về marketing. Nhưng mà chị muốn break nó down ra thành hai phần. Thì chị nghĩ là bất cứ cái change nào mà marketing muốn tạo ra thì nó phải có một cái process trước đó. Và chị muốn nói về cái process trước đó là bởi vì là đối tượng của podcast này của mình là các bạn mới vào làm marketing. Các bạn luôn luôn hỏi rằng liệu marketing nó là cái gì, có những cái hoạt động gì, có những cái công việc gì của một người làm marketing. Thì cái process mà trước khi mình tạo ra cái change về mặt perception đó là cái điểm mà chị muốn focus. Thì marketing nó là một chuỗi những cái hoạt động, những cái action
Nó start từ cái chuyện là chúng ta hiểu được nhu cầu, thậm chí là những nhu cầu chưa có, những cái burning need, những cái unmet need, thì đó là job của người marketing. Xong sau từ đó là qua step thứ 2 là chúng ta tạo ra những cái offer, chúng ta tạo ra những cái solution. Bước thứ 3 là chúng ta promote những cái solution đó để mà nó đáp ứng được cái nhu cầu, những cái mong đợi ở bên ngoài. Và cái quá trình đó, cái quá trình đó nó sẽ make sure là thứ nhất là chúng ta tạo ra một cái sự thay đổi, đúng không? Vì trước đó nó chưa có, bây giờ mình tạo ra một cái offer, một cái solution mới thì nó tạo ra sự thay đổi. Và cái thứ hai nữa là nó liên quan đến những cái unmet need, những cái burning tension của người ta, cho nên nó tạo ra value. Và bởi vì nó quá relevant, nó sẽ sustain, nó sẽ lâu dài. Thì chị nghĩ chị muốn add thêm cái phần đầu thôi, chứ còn về mặt khái niệm về marketing thì chị nghĩ đó là hoàn toàn là một cái khái niệm mà chị fully align. Vậy còn về branding thì sao chị? Thì như lúc nãy chị chia sẻ trong các cái bước mà mình làm marketing ấy, thì đúng là như Cường có chia sẻ với em và chị again đồng ý. Chắc là tại vì học cùng một thầy ra cho nên là giống nhau. Thì là branding là một trong những cái hoạt động của marketing, đúng không? Thì tóm lại là gì? Nó là mình muốn build brand. Branding là để build brand. Vậy câu hỏi là tại sao phải build brand? Tại sao hoạt động marketing brand nó là cái gì mà tất cả chúng ta phải spend a lot of time and money and trí não vào trong cái chuyện là build brand? Thì chị nghĩ rằng là nó là một cái câu hỏi mà trước đây mọi người rất hay challenge. Ok, như vậy thì có cần build brand hay không? Có phải một số ngành mới cần build brand, còn một số ngành không cần build brand? Hôm qua chị có một cái lớp học với lại Elite, thì chị có một câu hỏi là thế mình về nhà mình xem thử ở trong nhà mình có cái gì mà nó không có brand không? Thì thật sự ra là đúng là một cái moment mà mình post lại, mình nghĩ đúng là ở nhà mình hầu như mọi thứ bây giờ nó đều gắn với một cái brand. Và nhiều hình thái khác nhau, nhưng mà hầu như mọi thứ của chúng ta bây giờ nó đều gắn tới một cái brand. Và nó là một cái proof point rằng là thật sự brand nó có một cái giá trị rất là lớn cho bất cứ một business nào, để những người làm marketing như chúng ta, những người làm marketer như chúng ta xứng đáng bỏ công sức ra, bỏ thời gian, bỏ trí não ra để build nó. Bởi vì nó sẽ add a lot of value cho cái business. Em nghĩ tại vì em spark từ cái ý mà chị thấy tất cả trong nhà chị đều có một brand á, thì maybe là nó sẽ làm chị lựa chọn dễ hơn khi chị ra ngoài store, chị làm mọi thứ nó easy cho chị rất nhiều để make sure cái mình đang chọn sản phẩm đúng cái need của mình. Thì chắc là muốn enrich cái point đấy hơn một chút xíu ấy chị Uyên. Thì nếu mà một cái very good branding đi, một cái thương hiệu thực sự xuất sắc đi, thì nó sẽ giúp người tiêu dùng làm gì ta? Cái đó là cái em luôn question đó. Một cái good brand ha, một cái good branding activity, một cái good marketing campaign nó sẽ giúp gì cho consumer, đúng không? Người tiêu dùng. Thì chị nghĩ là đầu tiên là nó sẽ giải quyết được những cái tension, những cái lo lắng, những cái câu hỏi mà consumer đã có trong đầu, và từ đó nó làm cho người ta cảm thấy cuộc sống của người ta nó dễ dàng hơn. Mọi sự lựa chọn nó trở nên là align với lại cái value của họ hơn, nó stand for cái identity của họ hơn. Thì chị nghĩ là tụ trung là nếu như mà mình làm một cái good marketing campaign, một cái good branding campaign á, là mình đang đưa ra cái lời giải cho những cái nhu cầu trong cuộc sống của người tiêu dùng, và làm cho họ không phải quá bận tâm suy nghĩ. Chị nghĩ đó là một cách mình không chỉ add value về mặt gọi là physical, mua một cái sản phẩm, mà còn làm một cái release về mặt sự quan tâm trong cái đầu óc suy nghĩ của họ. Vậy nên ví dụ như là nếu như về mặt functional, đầu tiên functional, nếu như mà nó là một cái drink về healthy hay unhealthy, thì nếu mà chúng ta có một good campaign, chúng ta đưa cho họ một cái solution rất là clearly về mặt healthy drink, thì họ simplify, họ không phải suy nghĩ. Về mặt need state chẳng hạn, ví dụ nếu như mà là có một cái need state về wake up, có một cái need state về socialize, có một cái need state về chill out, và những cái đó rất là thật. Tức là khi mà đến sorry, chị nói về chuyện về beverage, về drink, vì đó là cái category chị biết nhiều nhất ha. Thì đó là những cái nhu cầu rất thật,
mình nhìn vô trong cái niche state về khi mà người ta chọn thức uống, đó là những niche state có thật. Và nếu như chúng ta make it rất là clear, đây là cái sản phẩm phục vụ cho cái niche state gì, trong một cái occasion gì, thì chúng ta làm cho cuộc sống của người tiêu dùng nó simplify hơn. Họ không phải put a lot of effort trong những cái decision đó của họ. Và ngoài ra thì nó sẽ có những cái về mặt a bit level up, thì em biết rồi, tức là khi mà brand thì mình sẽ có nó sẽ có những cái layer về mặt branding, nó về functional benefit, về emotional benefit, và even nó còn higher down là emotional, nó về mặt culture, về mặt society. Thì những cái campaign mà nó level up hơn, ví dụ như là nó những campaign về chị nói ví dụ như là cái case mà hồi đó chị làm ở Coca-Cola, cái share cốc đúng không? Cái share cốc with name, rồi cái share cốc with emoticon. Thì cái campaign đó nó go even beyond những cái functional benefit. Nó không phải là introduce một cái lon Coca-Cola, một cái soft drink nữa, mà là nó là một cái thông điệp về connection, real connection. Và những cái real connection đó nó làm cho nó create happiness. Thì chị nghĩ nó làm cho, again back lại cái point là branding, build brand. Nếu mình làm đúng, mình start từ những cái real insight, những cái real tension, thì mình sẽ add a lot of value to consumer. Hồi xưa em cũng rất thích campaign đó. Lúc mà em chạy share cốc là em cũng ra ngoài em tìm mua cái chai tên Linh á, mà cũng may tên em cũng phổ biến nên là tìm khá là dễ. Thì em nghĩ là cái ý rất là hay. Cái ở góc độ branding thì em nghĩ nó sẽ là một cái kim chỉ nam rất là tốt cho các bạn làm về branding. Một là làm sao để mình có thể nói ra những cái sự thật để giúp cho cuộc sống của họ được dễ dàng hơn, họ được nói những thứ mà maybe họ sẽ không nói ra được, hoặc là họ đang có vấn đề gì đó, là cái đầu tiên. Thì buổi sau bọn em sẽ nói về insight, em sẽ có một vài bạn elite nói về insight, sẽ nói rõ hơn là làm sao để mình tìm được cái sự thật thấu hiểu đó, và làm sao để mình có thể làm cuộc sống của người ta tốt hơn. Và điểm số 2 em nghĩ là cái thứ rất quan trọng là mình simplify được cái cuộc sống của họ bằng cách là mình chọn những cái sự chọn rất dễ dàng. Người ta mua một chai Coca, người ta biết là người ta đang mua một cái sự happy, một cái sự hạnh phúc ở trong đó. Thì em nghĩ đấy sẽ là hai cái key point rất quan trọng khi mà mình có một cái good branding, để làm một cái kim chỉ nam cho các bạn marketer mới. Nó có một câu hỏi chắc để cho nó đỡ bị lý thuyết, em muốn hỏi một câu mà em luôn luôn băn khoăn trong đầu từ khi em làm marketing. Em cũng làm global brand, em cũng làm mặc dù nó không ở stage như là Coca. Thì cái băn khoăn của em là ở Việt Nam khi mà mình đã có một cái brand rất là mạnh rồi, ví dụ như Coca hay là Milo chẳng hạn, thì rõ ràng là công việc của các bạn marketer thời điểm hiện tại của các brand đó nó thực sự là branding không á. Tại vì mình phải chịu rất nhiều những restriction từ global, hay là phải chịu rất nhiều những cái không được làm sai chẳng hạn đi. Thì cái giá trị của người marketing khi mà làm những brand lớn như vậy ở thời điểm hiện tại là gì? Chị step back một chút xíu ha, tức là trước khi mà trả lời câu hỏi đó của em thì chị step back chút xíu. Thực sự ra là brand đó, nó cái khái niệm về brand, concept về brand đó, nó sẽ không tồn tại nếu như mà nó không có competition. Đúng không? Tại vì nếu chỉ có một mình tôi offer thôi thì tôi đâu có nhất thiết phải differentiate tôi làm gì, tôi đâu có cần distinguish tôi làm gì, tôi đâu cần phải make sure là tôi relevant, tôi superior hơn người khác làm gì, đúng không? Cho nên là chị nghĩ rằng là đầu tiên là brand nó sẽ nằm trong, luôn luôn phải có cái context of competition, right? Và khi nó trong cái context of competition như vậy thì em có sure rằng là mình sẽ là number one forever không? Even là chị nghĩ even là những cái big brand như là Coca-Cola, những cái big brand như là Milo, Heineken, chị nghĩ luôn luôn có một cái luôn luôn có một cái threat là how to be there as a leading brand, stay relevant và grow. Thì chị và again đó chính là cái chỗ mà marketing chúng ta add value. Tuy nhiên là như trong cái phần mà chia sẻ của Cường chúng ta nói là marketing nó là một cái cuộc chơi long term, cho nên là nếu mà các bạn mà hơi nóng lòng để mà nhìn thấy là tôi làm cái đó xong rồi từ number 2 qua 1-2 hôm tự nhiên overnight nó thành number 1, thì chị nghĩ nó hơi challenge bản thân mình too much để mà đạt được cái effective như vậy.
Tức là chị nghĩ là mình vẫn còn rất là nhiều công việc cần phải làm để mà vì competition nó move người tiêu dùng người ta cũng thay đổi. Stay relevant, stay on top of the game is our job. Dạ. Em nghĩ là đấy sẽ là concern của cũng khá nhiều bạn đó. Khi mà các bạn được nhìn vào và nhìn thấy là ok, maybe các campaign của những cái big brand họ chạy thì thường là những campaign đã được cascade từ global chẳng hạn, hoặc là mình không được gọi là tự proactive mình làm khá nhiều, nhưng mà đúng là nó sẽ reinforce một cái point là rõ ràng khi mà brand lớn như vậy thì cái việc refresh của brand hoặc là mình expand cái category mới thì cái role của marketer nó quan trọng hơn rất nhiều việc là chỉ chạy communication, chỉ chạy những cái advertising. Thì em nghĩ nó sẽ là một cái rất hay mà em sẽ khai thác nhiều hơn ở trong những phần sau của các editor. Thì chắc là để nó lead luôn vào cái phần thứ hai của em là về business impact, tức là cái giá trị mà marketing sẽ tạo ra cho một cái business nó sẽ là gì á. Thì để mình tránh mất nói về lý thuyết đi, thì em sẽ muốn hỏi một cái câu hỏi nó trực diện hơn đi, là trước giờ thì có một cái business challenge nào, có một cái khó khăn về kinh doanh nào nó rất là challenging, rất là khó mà chị đã từng phải giải quyết bằng các hoạt động marketing chưa? Chị nghĩ là tất cả hoạt động marketing của mình đều phục vụ cho business, cho nên là nó sẽ có luôn start với lại một cái business challenge, đúng không ạ? Chứ nếu mà mình một ngày nào đó mình nhận được cái bài tập là mình làm một cái marketing activity mà nó không start từ business challenge, là mình phải tự challenge lại bản thân mình đó, thì mình phải giải một bài toán mà, đúng không? Stay với lại cái tinh thần ngày hôm nay là chúng ta nói những câu chuyện thật, những câu chuyện mà nó đã diễn ra và nó là một bài toán marketing. Thì Coca-Cola đi ha, Coca-Cola mọi người sẽ thích nghe Coca-Cola hơn. Coca-Cola thì ở trong Coca-Cola mình sẽ có một cái hệ thống gọi là tracking về brand health. Thì Coca-Cola nó là một trong những cái brand mà tụi chị có một cái term gọi là brand love á. Nó rất là cao, cái chỉ số brand love của Coca-Cola rất là cao, và nó là distant number 2, nó là một cái distant number 1 với lại cái người đứng thứ hai luôn á, tức là rất là cao. Thì mà trong nội bộ luôn luôn mọi người hay có một cái challenge rất là fair challenge là ok, vậy làm thế nào mà bỏ cái brand love score đó vô trong bank mà nó ra tiền. Nói đùa với nhau như vậy, có nghĩa rằng là làm thế nào mình convert cái love into transaction, to những cái engagement với consumer về mặt drinking occasion, đúng không? Thì nếu mà em nhìn lại Coca-Cola sẽ có những cái occasion mà có transaction rất là lớn. Thứ nhất là Festi, Tết, một cái occasion lớn này ha. Cái occasion thứ hai là food, là những cái campaign về Coco Well Food, uống Coca-Cola ăn ngon hơn ở nhà, ở ngoài. Thì đó là những cái occasion đã có transaction rồi. Như vậy bài toán đặt ra là thời điểm đó là như vậy thì có cách nào tăng được nữa hay không? Có cách nào để mà Coca-Cola hiện diện nhiều hơn trong những cái cuộc sống, trong cái đời sống của người tiêu dùng hay không? Thì lúc đó tụi chị có một cái identify một cái occasion mà thật sự Coca-Cola thật sự add value cho cái consumer life, để từ đó mình tăng được cái transaction. Đó là một cái afternoon break. Tức là gì? Một ngày của mình từ sáng đến khoảng 2-3 giờ chiều là thời điểm đó, là thời điểm mình sẽ bắt đầu thấy cái energy level nó thấp, đầu óc mình nó hơi là đờ, không, khí hậu bên ngoài thì nó nóng, thì mọi người sẽ cảm thấy là mình cần một cái gì đó nó uplift mình, nó wake mình up, nó làm cho mình cảm thấy là mình recharge để mình tiếp tục cái phần còn lại của ngày của mình. Thì đó là một cái occasion mà Coca-Cola perfect fit into cái occasion đó. Thì lúc đó chị với lại team, đặc biệt là bạn làm team Coca-Cola lúc đó là đã work together với nhau để ra một cái new occasion để build on, để mà giải cái bài toán là làm thế nào để có sự hiện diện của sản phẩm Coca-Cola nhiều hơn trong đời sống của người tiêu dùng. Đó là cái moment về afternoon break, và để làm thế nào để có build được cái occasion đó, thì nó là một cái câu chuyện rất là dài. Để bóc tách ra cho các bạn là nghe sẽ hình dung được, thì bước đầu là mình sẽ luôn start bằng cái business challenge. Thì cái challenge đây là làm sao để chúng ta có thể tăng doanh số hơn của Coca, với ở một context là mình đã có một cái brand love rất là ok, một cái định hình rất rõ ràng về Coca-Cola tại Việt Nam rồi. Thì mình có thể tìm thêm những occasion, tại vì đồ uống nó là occasion thôi, mình uống vào những dịp nào. Thì cái job của marketing sẽ bắt đầu define, mình sẽ tự xem là đây những occasion mình own, và đâu là những occasion mình có thể tăng thêm được mà nó rất là fit với cả Coca-Cola, tại vì góc độ branding vẫn sẽ nằm ở đó. Và giai đoạn thứ ba mà thì em muốn nói thêm rồi, giai đoạn thứ ba là ok, mình đã có cái occasion đó rồi, mình set occasion rồi, thì how mà mình có thể translate qua thành những hoạt động khác.
khi mình đã define được cái occasion là afternoon break rồi đúng không, buổi chiều 2-3 giờ, những cái moment mà midday mình low down xuống như vậy, thì nó là một cái bài toán lớn, phối hợp giữa marketing, commercial, sale. Thì chị chia sẻ về góc độ marketing thôi ha. Thì marketing của mình á là mình sẽ giải bài toán là làm thế nào để mình convince consumer là yes, Coca-Cola là một cái right choice về mặt drink cái thời điểm đó. Cái need của họ là gì, cái tension của họ trong cái moment đó là cái gì, và cái thể hiện cái khi mà bao giờ mình sẽ như thế nào, mình có là đờ không, mình có buồn ngủ không, bao giờ cái chuyện gì xảy ra, để mình remind là ok, đó là cái occasion. Trong Coca-Cola có cái gì để mà mọi người cảm thấy là nó là một cái right drink cho cái moment đó. Mình có một cái, mình nói là mình là một uplift drink thanks to cái chuyện là mình có gas, nó bubbling, nó wake mình up, nó có caffeine, nó làm cho mình tỉnh táo hơn. Một cái icy Coca-Cola mát lạnh vào lúc mà cái trời đang nóng buổi chiều, đó là một really là một cái dry drink để mà mình có thể get out cái state of mind là hơi là đờ đó. Thì nét lại là nó là một cái quá trình build occasion và build nó thành một cái thói quen. Và nếu mà các bạn có đọc thì sẽ thấy rằng là nó có một cái phương pháp mà gọi là một cái habit loop, một cái cách mình building habit. Thì làm thế nào, job của marketing là làm thế nào một cái nó khô khan như vậy nó trở nên convincing hơn, nó trở nên relevant hơn, nó trở nên dễ hiểu hơn trong communication, trong những cái hoạt động advertising, và từ đó nó translate into activation của mình. Thì đó là những cái hoạt động mà marketing đã làm. Nếu mà em coi lại thì em sẽ thấy là mình sẽ có những cái, thường là khi mà activate chúng ta sẽ chọn là ok buổi chiều tối, cuối tuần. Nhưng mà đối với lại cái afternoon break đó thì hoạt động activation của Coca-Cola target đúng cái thời điểm là 2-3 PM, vì mình muốn focus vào cái thời điểm đó để mà mình build cái new occasion. Và cái hành trình đó là một hành trình dài. Nó không thể là ok after một cái campaign 3 tháng xong rồi mình làm xong rồi, mình đã đạt được, mình check được cái box, mình đã build được một cái new occasion. Nó không phải là vậy, nó là một hành trình dài. Em muốn hỏi cái câu hơi advanced hơn, chắc là hơi advanced cho các bạn ngồi đây xíu, nhưng cái habit loop á, tại vì em thấy concept này rất là interesting. Thì đâu là những cái thành phần, cái yếu tố để mà mình có thể build được một cái habit loop, cách mình sẽ activate như nào? Thì có một cái quyển sách rất là dày về habit building ấy, thì chị không có ambition là có thể nói everything trong vòng một nốt nhạc được. Nên chị nghĩ rằng là cái habit building loop đó nó sẽ có mấy yếu tố sau đây. Thứ nhất là cái trigger của cái habit đó là cái gì, action là gì, và cuối cùng là reward. Đó là 3 yếu tố chính. Thì người ta nói rằng là khi mà nó có một cái trigger, mình take action và nó chỉ trở thành habit nếu mình sau đó mình được một cái reward. Thì cái communication của cái job của marketing lúc đó là làm thế nào để mà mình chuyển nó thành một cái gì đó mà nó rất là convince, nó relevant. Ví dụ như là cái thời điểm đó mình sẽ nói là lúc 3 giờ thì chuyện gì sẽ xảy ra. Nếu mà bạn ở trong các bạn học sinh đi học đi, sẽ có một cái hồi chuông break time, sẽ có, ở trong trường sẽ có break time. Ở thời điểm đó là mọi người sẽ hơi buồn ngủ chút xíu, hơi là đờ một chút xíu, mọi thứ nó nắng thì nóng. Đó là cái gọi là cái context, cái trigger. Thì sẽ có một cái action là drink Coca-Cola. Ok. Và cái reward là gì? Là bạn sẽ bừng tỉnh, bạn reconnect với lại bạn bè xung quanh. Tại vì nó based trên một cái tension là cái social connection đó, của các bạn trẻ, các bạn học sinh, sinh viên rất là cao. Thì nếu như mà mình trong cái trạng thái mà lờ đờ uể oải như vậy á, thì mình sẽ lost cái social connection đó. Mình sẽ cảm thấy là mọi thứ rất là boring. Mình sẽ không alive để mà connect với mọi người được. Thì mình muốn rằng là Coca-Cola nó sẽ làm cho các bạn sẽ không bị thoát khỏi cái trạng thái là boring, lờ đờ, chán nản đó, và để reconnect lại, có một cái social connection lại. Ok, nó stay rất là true với lại cái product cũng như là cái promise của cái brand là ok, it's all about connection. Dạ, như vậy em nghĩ là nó vừa là một cái
frame một cái kiến thức khá là hữu ích cho các bạn, nhất là các bạn đang làm ngành beverage hoặc là có thể muốn làm ngành beverage. Thì ban nãy mình có nói về câu chuyện là mở rộng ra occasion, mở rộng ra một cái một need state, là mình muốn thực sự là wake up, là một cái đồ uống để wake up của các bạn, và nhưng mình cần phải có nối với cả một cái occasion nữa. Thì occasion đó mình chọn là và trong occasion là mình phải chọn được những cái trigger, những cái cue để mà mình thực sự mình define được cái occasion đó là gì. Ví dụ như là 3-4 giờ chiều hoặc là bên mỏi oải các thứ, thì đấy sẽ là những thứ để mình có thể từ từ dần mình cho người ta một cái reward là một cái thức uống để giúp họ wake up, và từ đó build một cái habit loop để họ luôn luôn là tới cái giờ đó, hoặc là tới những cái moment có những trigger như vậy thì họ có một cái need để mà uống sản phẩm của mình. Thì em nghĩ đấy sẽ là một cái rất là ngắn gọn để mà summary lại cái phần nói của chị em mình vừa rồi. Và để mà tóm gọn cái tổng thể hơn á, thì ok, ban nãy em nghĩ là các bạn rất là hiểu rõ về câu chuyện là từ business mình cần làm sao để tăng được doanh số của Coca khi mà cái brand love nó đã rất là cao, dẫn đến câu chuyện là ok, mình phải mở rộng ra need state mới, occasion mới để mình có thể tạo ra những habit mới. Job của marketing và cuối cùng thì là communication, là như chị mình vừa nói là những cái trigger để mà tạo ra được habit loop mình sẽ đưa vào trong communication, đưa vào trong những cái TVC quảng cáo. Thì chắc là ở những tập sau bọn em sẽ nói nhiều hơn về cách mình build những cái communication như vậy. Chắc là em muốn hỏi một cái câu hỏi nó hơi khó hơn nữa đi. Là em nghĩ có một cái khó khăn khi đi làm nghề á, nhất là các bạn trẻ tụi em, là nhiều khi mình thấy là mình chạy marketing, mình chạy rất nhiều hoạt động marketing, nhưng mà mình không nhìn thấy rõ được cái kết quả bản business, không nhìn thấy tại sao tôi vẫn không tăng được số. Em nghĩ đấy là một cái thứ mà ai cũng sẽ phải trải qua khi làm nghề marketing. Thì chị Uyên thể cho em một cái ví dụ trước giờ mà chị thấy chạy marketing hoài mà không có giá trị về business nữa không chị? Một cái ví dụ nào của chị trước giờ? Cái tình huống này sẽ rất là nhiều. Và bởi vì nếu mà nhìn lại, người ta nói rằng là innovation, cái tỷ lệ thành công của innovation chẳng hạn đi ha, mình chỉ có được khoảng chừng 3% là được sống sót sau 18 tháng. Còn nếu mà gọi là thành công mà để sống hết về sau 3 năm thì còn ít hơn nữa. Cho nên là chị nghĩ rằng là cái chuyện mà làm marketing mà nó tạm gọi là chưa có hiệu quả, chưa có business impact thì nó sẽ rất là nhiều. Và tại sao nó lại là như vậy? Thì mình thấy rằng là như chị chia sẻ ban đầu, hoạt động marketing nó là một cái chuỗi rất là nhiều cái công đoạn, tạm gọi là nhiều cái step, nhiều cái stage công đoạn với nhau. Thì mình có thể đã miss một cái gì đó ở những công đoạn, ví dụ thấu hiểu consumer, hiểu cái tension của họ, mình hiểu sai, hoặc là có thể là cái offer của mình đó chưa có thực sự đáp ứng cái tension đó. Thì nghĩ là the whole process là mình phải review lại để mình xem là tại sao mình làm marketing mà nó chưa create business impact, và cái process đó nó bị sai chỗ nào, nó bị miss chỗ nào, nó bị off chỗ nào. Ok, bắt ngược lại chị cũng làm nhiều cái sai chứ. Ai mà bây giờ mà nói là tôi làm mấy chục năm làm marketing mà không có làm cái gì sai thì đúng là hơi khó tin, đúng không? Thì chị ok, back lại tinh thần là chúng ta chia sẻ người thật việc thật. Thì chị nghĩ là một trong những cái đối với chị là một cái obvious không thành công về mặt business impact mà chị đã từng làm là cái again vẫn với lại beverage ha, là cái Dasani, một cái thương hiệu nước uống của Coca-Cola. Thì thời điểm đó là Coca-Cola Việt Nam quyết định là launch cái brand Dasani. Dasani là một cái brand global đến Việt Nam. Như vậy thì trong cái thị trường nước uống thì mình nói câu chuyện gì? Lúc đó mình nói câu chuyện là Dasani, lúc đó chị nhớ là chị làm cái promote cái act là xoắn chai, uống xong rồi xoắn cái chai lại. Bởi vì mình sử dụng cái chai cái trọng lượng nhựa nhẹ, tức là mình sử dụng ít nhựa hơn bình thường đó. Cái chai nó rất là mỏng, tức là em cầm cái chai lên em sẽ xoắn lại được, vì nó rất là mỏng. Là một cái message về sustainability. Chị chạy cái campaign đó ở Việt Nam, và chị nghĩ chắc là không ai nhớ nó hết. Bây giờ chị nhìn lại thì chị thấy là ok, rõ ràng là mình đang về mặt business là completely là không work rồi. Tại sao nó sai chỗ nào? Again, back lại cái point chị là ok, cái process đó nó bị sai chỗ nào, nó bị miss cái gì, nó bị một cái assumption nào đó, nó chưa được validate một cách đúng đắn. Thì mình thấy rằng là mình muốn đưa ra một cái solution về sustainability ở thời điểm đó. Mình nói là mình sử dụng cái chai mà nó ít nhựa hơn,
nhưng mà thì liệu rằng cái solution đó nó có enough chưa, nó có đủ chưa, nó có convince không, thì chị nghĩ là chưa. Bởi vì đối với consumer at the end ở đây là nó vẫn là một cái chai nhựa, vẫn là một cái chai nhựa. Chuyện mà xoắn cái chai nó không phải something mà interesting, something mà nó entertaining, nó something that add any value to consumer hết. Nó chỉ là một cái act để brand bảo rằng là tôi sử dụng chai ít nhựa hơn thôi. Thì và in the other side là khi mà em có một cái chai mà nó ít nhựa, nó mỏng vậy thì nó sẽ rất là inconvenient vì mặt consumption usage, là em cầm nó tức ọp ẹp, nó không có cảm giác là một cái quality product. Thì chị nghĩ rằng là đầu tiên là mình start là mình muốn xem cái sustainability, nhưng mà actually là nó làm gọi là chỉ có halfway thôi, không đủ convince, và cái không đủ convince đó nó lại create another trouble về mặt consumption experience. Đây là một cái mismatch giữa câu chuyện brand act và brand say và brand do, đúng không? Nó rất là, tại vì ở thời điểm hiện tại em có một thứ mà bọn em promote rất nhiều ở trong podcast là tất cả mọi thứ dựa trên sự thật. Tất cả mọi thứ dựa trên sự thật, branding là dựa trên sự thật, insight dựa trên sự thật, tất cả mọi thứ. Và cái sự thật đó cần phải có, nếu sử mình thấu hiểu họ thì mình phải đưa ra một cái action để cho họ thực sự tin. Thì em nghĩ nó sẽ là một thứ em rất thích cái từ chị dùng ban nãy là mình do một cách halfway á. Mình đưa cho một cái added value, nhưng mà nó không thực sự là hoàn toàn giải quyết vấn đề của họ hay là làm cho họ thực sự tin mình. Thì em nghĩ đây là một cái rất là key takeaway để mình có thể check out được từ bài này. Em có một concern nữa là em có một cái point view nữa là rõ ràng cái ví dụ ban nãy thì mình nói rất nhiều trong research, trong lúc mà mình làm testing, mình có một cái mismatch ở đấy. Nhưng mà cái khó khăn nữa của em khi mà đi làm nghề là nhiều khi cái marketing nó bị fail vì mình không influence được các phòng ban khác, và nó bị fail những khâu khác á. Chỉ có kinh nghiệm nào, chỉ có bất kỳ một kinh nghiệm nào cho tụi em marketer trẻ làm sao để mình có thể đảm bảo là khi một cái brand launch ra thị trường hay là một cái marketing activity mình giải quyết một vấn đề nào đó thì mình influence được các phòng ban khác, hoặc là mình muốn đảm bảo mình ra được kết quả tốt nhất được không chị? Câu hỏi này rất là khó ha. Câu hỏi này chị nghĩ là đến bây giờ chị vẫn chưa có một công thức chung á để mà trả lời cho em. Mà chị nghĩ là quan trọng, rất là quan trọng để mà mình phải sell được cái plan của mình, cái idea, cái belief của mình cho internal stakeholder trước. Nếu không thôi thì mọi thứ nó đã chết yểu ngay từ ở trong trứng nước rồi. Nên đối với chị cái chuyện đó rất quan trọng. Cái how thì mỗi người sẽ có một cách làm khác nhau. Có người là sử dụng official, có người sẽ dùng là personal, có người sẽ cái how thì mình pack nó aside, tại vì nó tùy theo cái tổ chức, cái stakeholder đó là ai thì mình sẽ apply flexible. Những cái what thì chị muốn chia sẻ rằng là cái what nó sẽ quan trọng, và đến bây giờ chị vẫn apply là thực sự ra nó không khác gì với lại những cái marketing, kiến thức marketing mình đã học khi mình nói chuyện với lại consumer. Mình chỉ customize nó chút xíu để mình nói chuyện với lại internal stakeholder thôi. Nói cái họ muốn nghe và cho họ biết cái benefit của họ là gì khi họ join với mình ở trong cái idea này, cái launch này, cái initiative này. Thì tất cả nó cũng chỉ là start là ok. Insight của bạn này là insight của sale là tôi muốn bán nhiều hơn. Insight của sale là tôi muốn ABCD. Start từ insight thôi, và mình customize cái solution của mình để giải quyết cái pain point của họ. Cho nên là đối với chị là khi một cái bài launch á, nó phải được customize theo audience. Chị luôn luôn work với lại team là ok, mình không thể có một cái bài launch duy nhất và present cho different stakeholder. No way. Em biết đấy là một lời khuyên rất tốt cho các bạn, là mình put internal vào trong cái audience của mình luôn á. Là cũng là một người phải sell, nhưng mà tại vì muốn đích hơn vào cái real story, cái ugly truth một chút xíu á. Maybe là chị có nghĩ là cái personal credential nó quan trọng trong business để mà chị influence những phòng ban khác đi theo mình hay không? Thực sự mình cần một cái success ban đầu, mình thực sự là mình có thể make cái tiếng nói của mình để mình influence tất cả những phòng ban đi theo một project hay là một cái định hướng không? Chị luôn nói là tất cả những cái statement hay là những cái câu chuyện mình kể nó depend a lot on cái position của mình đứng ở đâu, mình là ai để mình nói câu chuyện đó. Thì cái level of convincing nó sẽ hoàn toàn khác nhau. Tuy nhiên là bác lại cái audience của mình đi. Audience của mình là những cái bạn mà rất là fresh, starting vào nghề. Đúng là để mà gọi là em đã phải có cái thành công rồi
để mà em đi convince, em đi thuyết phục, em đi sell cái idea của em cho các bộ phận khác thì các bạn sẽ bị struggle. Em chưa có start nữa mà em chưa có check any point, thì maybe mình sẽ phải có một cái strategy khác chẳng hạn. Mình phải lean on someone trong in the team để support cái story của mình. Nhưng mà chị believe rằng là nó là một cái điểm tốt, bởi vì khi em muốn, em so hungry để mà em làm cho nó thành công, có một cái first step to check cái point thành công á, thì em sẽ put on heart and mind của em vào, và nó sẽ là một cái engine để mình drive cho cái work performance của mình, và vì vậy mình sẽ thành công. Cái cơ hội thành công của mình sẽ tốt hơn, nhiều hơn. Okay. Vậy là cái first success nó rất là quan trọng. Em nghĩ là nó rất quan trọng luôn, để mà các bạn, một là tạo engine cho những thứ sau này, và at the same time là mình có một cái credential để mình nói chuyện với các phòng ban khác. Em nghĩ nó là một cái development ai sẽ phải trải qua. Em cảm giác vậy. Tức là cái truth là gì? Là khi mình bắt đầu đi làm, mình sẽ luôn là phải đi influence cái phòng ban khác bằng câu chuyện của mình, để mình không có credential gì cả, đúng không? Rõ ràng mình phải sử dụng hết kiến thức marketing của mình để đi influence rất nhiều, và như chị nói là mình có thể dựa vào một ai đó là sếp mình hoặc là người lớn hơn đã có credential rồi để có thể đi influence hộ mình somehow. Thì đấy là cái truth. Và sau đấy mình bắt đầu phát triển lên thì mình sẽ luôn trong thời gian đó luôn kiếm tìm cái first success để mình tạo tiếng nói của mình. Và đến khi mà có first success rồi thì nó doesn't mean mọi thứ dừng lại đâu, nó chỉ là ban đầu thôi, nó chỉ là khởi đầu, nhưng mà rõ ràng là sẽ cho mình một cái nền tảng để mình có thể đi nói chuyện với những người khác nó confident hơn, và họ tin vào, nhiều khi họ không quá tin vào cái plan của mình, nhưng họ tin vào việc là mình đã tạo ra một thứ khác như vậy. Thì em nghĩ đấy sẽ là cái truth ở trong ngành mình mà chắc chắn là các bạn sẽ phải trải qua. Dạ. Chắc là em muốn rời khỏi Coca một chút xíu. Em muốn hỏi về cái transition của chị qua role mới, từ một CMO qua GM. Thì chắc là sẽ có một vài những conflict chị sẽ phải handle. Tại vì em nghĩ có một cái có hai thứ em muốn hỏi chị rõ hơn. Một là mình đã nói đến câu chuyện là marketing nó có rất nhiều giá trị cho business, tạo ra business impact, tất cả mọi thứ. Thì khi mà chị làm một GM role thì cái impact của team marketing, role của marketing team nó có thay đổi gì trong point of view của chị không? Chị vẫn keep your belief. Và chị nghĩ nó true, tức là nếu mà em đọc thì em thấy là hầu hết tất cả các CMO của những công ty lớn họ có một cái belief về vai trò của marketing ở trong organization, là một cái grow engine. Marketing sẽ là một cái bộ phận mà sẽ định hướng cái sự phát triển, cái sự tăng trưởng của company. Và là một người start từ marketing là chị có một cái rất là strong belief đến cái chuyện đó. Tuy nhiên là cái góc nhìn của người làm general management versus cái người ngày xưa đã chuyên làm marketing thì nó sẽ phải khác đi nhiều. Chứ không thể nào ít được. Ví dụ như là cái view về chuyện là how mà mình balance cái long term và short term. Nếu mình marketing ngày xưa mình nói chuyện là mình launch một cái sản phẩm, một cái brand, một cái campaign, mình nói về cái chuyện cái impact nó after 1 year, 2 year, 3 year mình break even. Thì bây giờ chị làm cái role là GM thì nó sẽ là một cái bài toán về như vậy thì làm thế nào tôi tiếp tục nuôi cái ước mơ 5 năm đó, cái chỗ nào là cái chỗ mà tôi có thể phân được cái ước mơ 5 năm đó. Thì chị sẽ nhìn cái bức tranh nó short term và long term như vậy. Nhưng bác lại câu hỏi của em là chị nghĩ là chị hoàn toàn believe rằng là cái value added của marketing team cho cái business. Em nghĩ để mà câu đó em nghĩ sẽ cái key point lớn nhất của em là câu chuyện về grow engine. Em cái từ đấy từ rất là đúng. Em thấy là ở công ty hiện nay như công ty tech họ bắt đầu sẽ vai trò marketing nó phụ trách cả grow nữa, marketing and grow thì nó mới gần đúng bản chất của mình, của ngành của mình hơn. Tại vì đa số mọi người sẽ hiểu là marketing là tôi chạy communication, thì người ở trong này mới hiểu được rõ là mình làm rất nhiều về câu chuyện grow. Nhưng mà grow mindset nó sẽ luôn là thứ mà mình các bạn làm marketing nhất là trẻ sẽ cần phải có trong đầu câu chuyện đó. Cái point của chị về câu chuyện là handle the short term và long term thì nó link câu hỏi số 2 của em luôn, là giờ là GM thì chị sẽ chịu doanh số, chị sẽ chịu cả sales nữa. Thì how mà chị handle cái conflict mà luôn luôn có giữa marketing và sales? Mình đã từng observe, mình đã experience cái conflict giữa sale với marketing, và nghĩa nó true cho any organization. Bây giờ mình nhìn ra
là mình có more time để mà mình nhìn hai bên. Ngày xưa là ok, từ cái side của marketing mình nói tại sao mấy ông sale mấy ổng cứ số má ngắn hạn, cứ thích làm promotion, trong khi là company chỉ có thể grow in the future nếu mình có ABCDEF luôn. Cái nhìn của mình khác. Còn bây giờ cái nhìn của mình là anh sale á, anh nghĩ anh là tôi mang tiền về cho công ty, tôi là người mang tiền về cho công ty, và cái tiền đó cái bọn marketing nó lấy đi nó spend. Và nhìn mãi không biết, vẫn chưa thấy có kết quả gì. Tại vì marketing có nhanh nhất thì cũng là ok, mỗi campaign 3 tháng xong tôi mới ngồi tôi review, hoặc là một cái launch ít nhất là 6 tháng đến 1 năm tôi mới ngồi lại tôi review. Trong khi sale là gì? Sale là phải báo cáo số mỗi tuần, mỗi tháng, và luôn luôn phải trả lời câu hỏi là tại sao đạt số, tại sao không đạt số. Thì đó là cái root cause của chuyện là ok, một cái người mang tiền về cho công ty nhưng mà thấy một người khác đang spend cái tiền đó và tôi chưa thấy hiệu quả. Thì cái point của chị là làm thế nào mình bring cái conversation lên trên bàn, để cả hai hiểu rằng là cái marketing invest đó là cái marketing investment, và phải make sure rằng nó không phải là spending, để mà mình gọi được ok tôi lấy tiền về nó đi nó xài. Mình là một câu chuyện investment, và nếu mà investment nó phải có time frame, nó phải có KPI. Ngoài ra chị nghĩ rằng là một điểm cũng, và chị nghĩ chị ở đáp là chị sẽ balance lại short term và long term ở bit. Và chị nghĩ với cái mô hình của cái business hiện nay thì cái chuyện đó nó cũng cần thiết, về cái chuyện là mình phải ngắn làm thế nào đủ solid để có thể nuôi được dài. Đó là cái adaptation của chị. Nghĩa là cái conflict giữa sales và marketing á, nó sẽ luôn có cái gọi là very high level là GM, và kể cả một bạn rất low level executive cũng sẽ phải trải qua. Thì cái em muốn là nếu mà có một thứ nó rất applicable, một lời khuyên rất applicable cho các bạn mới đi làm về how mà mình manage cái conflict đó, thì chị có thể give cho tụi em được không? Chị nghĩ là chị sẽ position cái job mà to be done để mà fill cái gap đó là on cái marketing side. Ok, tại vì mình là người đi storyteller, mình đi là pull people together, mình drive engine, đúng không? Cho nên là mình phải là người đi pull mọi người với mình, chứ không don't expect là sale sẽ là người làm cái job đó, cho nên marketing sẽ làm người làm job đó. Thì chị nghĩ là lời khuyên thứ nhất của chị dành cho các bạn đó là khi start bất cứ một cái marketing project, marketing campaign nào, wear cái hat của sale và đặt câu hỏi là như vậy cái sales họ sẽ đi bán cái câu chuyện này như thế nào, storytelling cho bạn sale. Nếu là trường hợp là anh salesman đi ra cửa hàng, anh nói cái gì với người retailer, anh nói gì với distributor, ảnh có câu chuyện gì để kể với họ hay không. Ok, đó là cái thứ nhất ha. Cái thứ hai nữa là thường á các bạn sẽ, em chỉ biết công ty em làm nhau ngày xưa là chị thấy rằng là thường là sales marketing sẽ ngồi nhau mostly trong cuộc họp thôi, tháng lần 2 lần kiểu là như thế. Và sau đó là rất là ít có cái sự chia sẻ và trao đổi. Tức là khi em có plan đẹp đẽ long lanh em đi em bán, which không nên, nên cho họ có cảm giác của họ có cái ownership trong cái plan của mình, bằng cách là involve họ early step. Khi mình draft có idea nên đến để mà share, để mà get input. Và bởi vì human mà, nếu mà đó là cái plan của tôi thì tôi sẽ protect nó, còn nếu mà là cái plan của bạn thì tôi có thể challenge nó. Cho nên là involve sale và cho họ cảm giác đây là cái plan của họ, họ believe và họ muốn protect nó. Và cái điểm cuối cùng mà chị nghĩ chị muốn chúng ta nên tạo thành cái thói quen là khi mà có những cái marketing activity, các bạn luôn luôn có những cái update mà weekly, monthly, các bạn đều biết là ok tôi reach được bao nhiêu người rồi, fanspace của tôi người ta comment như thế nào, người ta có khen tôi hay không, những người mua hàng rồi họ có feedback là tốt hay không, họ có engage với những activity của marketing hay không. Thì đó là những thứ mà thường là marketing chia sẻ trong team với nhau và never go to sell. Và sell họ cảm thấy sao không có chuyện gì xảy ra, market nó cứ im lặng, không có bất cứ một cái react gì của consumer, không có một cái feedback. Cho nên là những cái good news, những cái progress của mình keep cái routine, và để mà share cho sale. Ví dụ như là chị sẽ encourage các bạn là làm một cái giống như là
cái weekly update internal letter để mà share cho mọi người là chúng ta đã launch cái sản phẩm này rồi, chúng ta launch campaign này rồi, chúng ta đã làm hoạt động gì, feedback thị trường ra làm sao. Thì đó là một cách để mà sale họ hiểu rằng là there's something happen, và mọi thứ nó đang on track, off track như thế nào, để mọi người cảm thấy là nó không phải là phải đợi 3 năm, 5 năm, maybe in a week, in a month chúng ta có những cái initial good news. Dạ, em hiểu. Rất là hay, em nghĩ là đấy là sẽ một cái rất nhiều những cái lời khuyên để mình nói về chủ đề marketing và business, đúng không? Thì em muốn đảm bảo là từ những cái level thấp nhất thì mình cũng thể marketing sẽ thể tạo ra được business objective bằng cách là mình integrate các phòng ban như vậy. Thì cái lời khuyên số 1 nó link với nhân em luôn, tại vì hồi mà em đi làm thì em bị put vào sale cũng khoảng 2-3 tháng thì em cũng encourage các bạn là maybe các bạn hãy đi sales trong thời gian đầu tiên, kể cả là marketing cũng được. Các bạn đi ra ngoài các bạn bán hàng thử đi trong thời gian đầu tiên để thực sự hiểu cái khó khăn là gì, tại vì đấy mới là những thứ mà consumer họ nhìn thấy, retailer họ nhìn thấy. Và cái thứ hai là mình sẽ muốn promote một cái mindset là hoạt động marketing không phải là chỉ của marketing á, mình muốn integrate những phòng ban khác vô để mà họ cũng làm marketing cùng mình, họ hiểu cái plan của mình. Thì em nghĩ đấy sẽ là những hai cái mindset nó thực sự là thực chiến cho các bạn marketing mới vào nghề. Ok, vậy thì mình sẽ đi đến phần cuối là những phần nó sẽ personal hơn, tại vì personal hơn cho tụi em, tại vì tụi em rõ ràng là sẽ cần cái năng lượng, cần những lời khuyên từ các anh chị lớn để tụi em bước tiếp. Có một câu hỏi em cũng muốn hỏi chị, khi mà em đọc cái phần giới thiệu của chị Uyên á, thì em thấy là chị làm marketing 20 năm rất là dài luôn, mà nhiều khi em không nghĩ là em làm được lâu đến mức như vậy. Thì cái câu hỏi của em là cái gì là điều khiến chị luôn luôn đứng dậy và làm marketing hàng ngày cho tới tận thời điểm này? Moment of truth ha. Along the way sẽ có những lúc mình doubtful chứ, những lúc mà mình cảm thấy là mình tự challenge bản thân mình là mình có nên tiếp tục cái công việc marketing này hay không, mình có nên tiếp tục làm mình có nên đổi sang một công việc khác không phải là marketing hay không. Sẽ có những cái moment như vậy. Tại sao vẫn còn ở lại đây tới 20 năm là chị nghĩ rằng là chị cũng tự hỏi bản thân mình, và chị lúc đó chị nghĩ rằng là tại vì lúc mà chị nhìn marketing, chị nhìn nó more than a career, more than một cái job, more than một cái work, more than một cái project. Chị again lật lại cái bài của mình ngay từ những câu hỏi đầu tiên, đó là chị believe rằng marketing nó là một công việc để mà create change, và mình muốn change for something better. Khi mình nhìn được cái chuyện đó, mình sẽ thấy là mình đang làm cái gì đó nó rất là meaningful, và nó giúp cho chị keep cái passion đó ongoing. Chị cho em một cái ví dụ, một kỷ niệm gì đấy khi mà chị làm marketing mà khiến chị cảm thấy nghề nó rất meaningful nào? Em muốn nghe một cái ví dụ cụ thể. Nó cũng không cụ thể, nhưng mà thôi chị cứ share. Chị nhớ là hồi lúc mà chị mới vào làm coach á, là chị đó coach chạy cái campaign global là The Coach Side of Life, xong rồi mang qua Việt Nam. Thời điểm đó nó là cái mình translate nó, mình localize nó thành cái campaign là không tự sao biết. Nó dựa trên một cái insight là thời điểm đó nó có một cái, và rất là nhiều brand làm chuyện đó là có một cái confidence issue của những người trẻ của Việt Nam. Họ sợ sai, họ sợ làm những cái điều mới vì sợ sai. Thì mình làm cái campaign đó. Sau chị nghĩ là sau đó khoảng chừng 5 năm hay 6 năm thì sau đó những cái work của marketing chị vẫn làm focus group tiếp, vẫn nói chuyện với consumer tiếp, vẫn đi gặp những cái bạn trẻ, người trẻ tiếp. Thì mình thấy có một cái sự thay đổi, một cái chuyển biến rất là lớn, là cái issue về cái chuyện confidence, cái issue về cái chuyện là không có dám thử điều mới, không còn nữa. Nó không còn nữa. Mọi người speak up rất là tốt, mọi người daring, mọi người willing to do something rất là mới. Thì mình thấy maybe cái process đó mình có contribute somehow, maybe cái sự chuyển biến đó mình có contribute somehow. Thì cái đó làm cho chị cảm thấy là mình thấy vui. Em nghĩ là khi mà tụi em quay tất cả những tập Young Better Podcast thì cái thứ mà em nghĩ sẽ share được rất nhiều những cái kinh nghiệm tương tự như vậy, là cuối cùng cái thứ mình nhìn thấy là
consumer họ thực sự có một cái positive impact in life mà mình thực sự nhìn thấy được, mình chạm được, thì đấy nó là cái thành quả tốt nhất, nó hơn rất nhiều những cái success về mặt trending, về mặt tất cả mọi marketing KPI mình không có giá trị bằng một vài cái example như vậy đúng không chị? Thì đấy em nghĩ là sẽ là một cái inspiring rất nhiều cho các bạn trẻ. Chắc phần của mình cũng sẽ đến một câu hỏi cuối cùng, là câu hỏi em sẽ luôn hỏi tất cả những guest speaker tham gia trong bây podcast, kể cả là người trẻ hay là các anh chị kinh nghiệm, là nếu mà chị được quay lại ở trong toàn bộ sự nghiệp của chị để thay đổi một thứ gì đó chị đã từng làm về mặt sự nghiệp, về mặt career, project, tất cả mọi thứ, thì chị sẽ thay đổi điều gì ạ? Chị không thay đổi gì hết. Chị nghĩ mọi thứ nó xảy ra nó phải có lý do của nó, cho nên chị believe in cái chuyện đó, và chị nghĩ là chị không thay đổi gì hết. A lot of failure. Chị nghĩ là cái con đường đi của chị nó tương đối gập ghềnh và rất là nhiều những cái khó khăn, và chị appreciate cái chuyện đó. Chị nghĩ chị grow from it. Và lý do những cái failure đó nó có những cái thành công. Những cái thành công đó làm cho chị cảm thấy nó reward, và chị nghĩ nó đều có add value trong cái work and life của chị, cho nên chị sẽ không thay đổi gì hết. Tức là every failure là nó sẽ có some meaning đúng không chị? Và chị nghĩ chị trưởng thành hơn rất là nhiều. Thực ra thì nếu mà nhìn qua nó sẽ không phải là một câu trả lời mà em expected nhưng mà em nghĩ nó promote một cái thứ rất hay, tại vì khi mà đi làm này, cái thứ em những năm đầu tiên đi làm á, em có một cái sự gọi là sự sợ sai nhất định khi mà em làm một cái global brand, một cái global corporate. Mình luôn là cảm thấy mình phải làm trong một khuôn khổ nhất định á, nhưng mà rõ ràng là những người trải qua nhiều năm experience rất nhiều thứ thì họ đều cho thấy là mọi thứ mình chỉ learn từ thất bại thôi. Mình sẽ được learn từ marketing từ những cái fail campaign còn nhiều hơn là những cái success campaign. Thì em nghĩ đấy là một thứ mình có thể promote cho các bạn trẻ. Thực sự ra chị nghĩ là những cái năm đầu tiên mà struggling là okay, bởi vì audience của mình là những người trẻ không chị? Để mọi người đều facing cái đó. Chị cũng đã từng rất là struggle luôn, và có một lần chị đã chia sẻ là năm thứ 2 khi ra trường làm marketing, đã có lúc chị nghĩ là trời, chắc là chị không phải là người làm marketing rồi. Chị should tìm một cái job khác, tìm một cái career khác, bởi vì I'm not a marketer. Chị challenge bản thân mình, chị downful bản thân mình, cho nên chị nghĩ it's okay. Sau những cái struggling đó, sau những cái lúc mà mình không biết là if it's right or wrong á, đó là cái moment để mình reconsolidate lại, để mà mình grow. Rồi mình hết câu hỏi về marketing chị, mình sẽ qua một câu hỏi hơi xàm, một câu hỏi snap question trả lời dưới 10 giây. Thì nếu mà ngày mai chị được làm CMO một công ty ở Việt Nam hoặc global, công ty nào cũng được, thì chị sẽ chọn công ty nào, và việc đầu tiên chị sẽ thay đổi là gì ở công ty đó, ở cái brand đó? Một câu hỏi thú vị ha. Chị trước giờ chị làm hàng FMCG nhiều, cho nên là chị luôn luôn có một cái ước mơ là nếu như mà chị được làm CMO thì chị muốn tận dụng cái cơ hội đó để làm một cái sản phẩm mà nó một industry khác. Be specific là chị nghĩ là chị rất là mê, nếu có một ước mơ là chị sẽ làm CMO của Apple. Why? Nó công nghệ và nó rất là gần gũi với đời sống của mình, và cái brand value nó chị so inspired với cái brand value và cái okay, everything about Apple, I love it. Và nếu mà có một cái điều mà chị nghĩ là chị không biết gọi là thay đổi hay là add in hay như thế nào, nhưng chị nghĩ là Apple nó là một cái brand mà nó có cái position như lúc nãy chị nói với em, để make những cái bold statement, để làm không chỉ là cái bằng cái product để make our life better, people life better, bằng cái brand point of view, để change những cái perception, để chứ gọi là change mà chị gọi là để form những cái perception, form những cái statement để làm cho chúng ta move forward in the right direction. Chị nghĩ Apple nó có cái power để do cái job đó, mà chị haven't seen it a lot. Em nghĩ là sau buổi hôm nay là các bạn đã hiểu rất rõ về marketing có giá trị nào với cả business, và thực sự là được nghe những câu chuyện thực tế về từ khi chị làm và CMO cho tới lúc GM, và rất nhiều những cái kinh nghiệm đúc kết cho các bạn mới, để các bạn có thể là tìm ra được cái con đường riêng của mình, cũng như là navigate tất cả những cái hoạt động của các bạn đang làm và có một cái đích đến dài hơi trong tương lai. Và sau này thì chắc chắn là tụi em sẽ có những cái buổi để mà làm rõ hơn từng ý một, ví dụ là về insight, về communication, activation, tất cả mọi thứ. Thì hy vọng là chị Uyên sẽ có thể coi và input thêm cho tụi em ở những tập sau. Ok, cảm ơn các bạn đã quan tâm và theo dõi Young Marketer Podcast mùa 1 tập 2. Hẹn gặp lại các bạn 11 giờ thứ 7 hàng tuần trên các nền tảng YouTube, Facebook, Apple Podcast và Spotify. Và tập sau là chúng ta sẽ tới một cái chủ đề rất là hay là Consumer Insight, tức là sự thật ngầm hiểu
với hai bạn planner và marketer, thì hy vọng các bạn sẽ đón chờ tập này. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Mong rằng chuyện podcast này sẽ chạm đến bạn, những người nghiêm túc với nghề marketing và đặc biệt mỗi ngày vẫn không ngừng tò mò khám phá vẻ đẹp thật sự của nghề.